Cuộc chiến dai dẳng ở Đông Âu có nhiều diễn biến đáng chú ý. Sau khi bị dội mưa tên lửa, Ukraine tấn công 2 trung tâm hậu cần và 6 trạm tác chiến điện tử của Nga. Tại từ địa Bakhmut, Ukraine được cho là đang tăng cường binh lực. Wagner bất ngờ ngừng đánh. Binh sĩ Ukraine nghi ngờ lính đánh thuê Wagner sử dụng chất cấm. Đáng chú ý, có thông tin vũ khí Ukraine bị đánh cắp ở tiền tuyến gần Kupiansk. Ở diễn biến khác, Mỹ nói ông Putin mưu tính cùng lúc đè bẹp Ukraine và bao mòn phương Tây. Lãnh đạo đảng đối lập Pháp cảnh báo xung đột Ukraine có thể hóa cuộc chiến trăm năm. Một số tin tức đáng chú ý khác. Ấn Độ cho rằng Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc cần mở rộng thành viên để cải thiện hiệu quả hoạt động. Triều Tiên tập trận hỏa lực đáp trả Mỹ, Hàn. Mỹ giáng đòn lên các ngân hàng bóng tối giúp Iran trốn lệnh trừng phạt. Tất cả sẽ được gửi đến quý vị ngay sau đây. Chào mừng quý vị đến với chương trình tin quốc tế. Thưa quý vị, mặt trận Đông Âu vẫn căng thẳng từng giây phút với các đòn đánh dữ dội từ cả Nga và Ukraine. Hôm 10 tháng 3, trang tin Ukrinform cho biết các lực lượng phòng vệ của Kiev đã phá hàng loạt cơ sở quân sự của đối phương. Thông tin do Bộ Tham mưu lực lượng vũ trang Ukraine công bố, Kiev đã tập kích các trạm kiểm soát, 2 trung tâm hậu cần, 3 kho đạn dược, 6 điểm tập trung nhân lực và 6 trạm tác chiến điện tử của Nga. Trong bản thông báo vừa qua, Ukraine tiếp tục chỉ trích cuộc tấn công tên lửa ác liệt của Nga vào các cơ sở hạ tầng quan trọng vào khuya ngày 8 tháng 3 và rạng sáng ngày 9 tháng 3. Phía Kiev gay gắt, Nga đã không từ bỏ ý định kiểm soát toàn bộ Ukraine và tiếp tục áp dụng chiến thuật cực đoan, vi phạm trắng trợn luật nhân đạo quốc tế. Bên cạnh đó, Bộ Tổng tham mưu lực lượng vũ trang Ukraine tiếp tục cảnh báo nguy cơ xảy ra các mối đe dọa tấn công tên lửa trên toàn bộ đất nước vẫn còn rất cao. Tử địa Bakhmut tiếp tục trở thành hố chôn quân Nga và Ukraine. Tuy nhiên, không bên nào chịu khoan nhượng. Quan chức về hưu thuộc Cộng hòa Nhân dân Luhansk tự xưng mới đây cho biết Kiev đang bổ sung binh lính hiện diện quanh Bakhmut, thông tin được TASS đăng tải hôm 10 tháng 3. Ông Andrei Marotko, quan chức về hưu của Cộng hòa Nhân dân Luhansk tự xưng, gọi tắt là LPR, dẫn nguồn tin tình báo Nga cho biết Ukraine đang tăng cường quân lực ở khu vực phía Tây Bắc và Tây Nam Bakhmut. Xét về quân số và khí tài, lực lượng đó đủ khả năng phòng thủ lẫn phát động tấn công. Trước đó, vào hôm 9 tháng 3, quyền người đứng đầu LPR, ông Denis Puselin nói rằng lực lượng Ukraine đang cố gắng phản công ở một phần chiến tuyến Bakhmut nhưng thất bại. Quân đội Nga tiếp tục tiến lên. Bakhmut đang được xem như vũng lầy máu ở mặt trận Ukraine. Thành phố nằm trong khu vực do Kiev kiểm soát. Đây là nơi đóng vai trò quan trọng về mặt hậu cần cho quân đội Ukraine ở Donbass. Tất cả tuyến đường nhựa dẫn đến Bakhmut đều đã bị Nga cắt đứt hoặc kiểm soát bằng hỏa lực. Trong khi đó, những tuyến đường khác lầy lội gây khó khăn cho hoạt động vận chuyển đạn dược, cũng như nhu yếu phẩm cho lực lượng Ukraine cố bám trụ ở tử địa này. Cũng liên quan đến mặt trận Kamgor-Bakhmut, Viện Nghiên cứu Chiến tranh có trụ sở ở Mỹ mới đây nhận định, nhóm lính đánh thuê của tập đoàn Wagner dường như đang tạm ngừng hoạt động quân sự trong khu vực, đợi cho đến khi có đủ quân tiếp viện từ quân đội Nga. Viện nghiên cứu cho biết, sự xuất hiện của đông đảo lực lượng quân đội thông thường của Nga ở Bakhmut cho thấy Moscow có ý định trợ lực để Wagner duy trì các đòn đánh dữ dội. Khi xung đột tại Bakhmut diễn ra ác liệt, một binh sĩ của quân đội Ukraine khẳng định các thành viên thuộc tập đoàn Wagner đã sử dụng chất cấm khi chiến đấu tại thành phố này. Trong cuộc phỏng vấn độc quyền với Kiev Post, một binh sĩ của lực lượng vũ trang Ukraine có tên Lyesy cho biết, anh cảm thấy các lính đánh thuê của tập đoàn Wagner đang sử dụng chất cấm trong lúc chiến đấu. Cụ thể, Lyesy mô tả, khi lực lượng của tập đoàn Wagner đào chiến hào dưới sức ép hỏa lực của Ukraine, nếu một người bị tử thương thì sẽ bị đẩy ra và ngay lập tức có người khác thay thế. Họ đã làm điều này liên tiếp trong 3 ngày. Theo tôi, chắc chắn họ đang sử dụng một loại thuốc nào đó, bởi vì những người này đang hành động với nhận thức không rõ ràng. Một số người chỉ mặc áo phông trong tiết trời lạnh lẽo. Họ không hề quan tâm đến tổn thất, mặc dù các đồng đội tử thương vẫn đang nằm trước mặt. Binh sĩ Lucy nhận xét. Theo Newsweek, sau khi xung đột bước vào năm thứ 2, khu vực giao tranh chủ yếu giữa Nga và Ukraine đã chuyển sang thành phố Bakhmut khi lực lượng của Moscow đang bao vây thành phố và hai bên đều gánh chịu tổn thất khá nặng nề.
Được biết, quân đội Ukraine đã chiếm giữ thành phố trong nhiều tháng, nhưng gần đây các nhà lãnh đạo đang thảo luận về việc rút lui khỏi Bakhmut để bảo toàn lực lượng. Mặc dù vậy, báo cáo hôm 6 tháng 3 của tờ Kiev Post cho rằng Tổng thống Zelensky đang chỉ thị cho các tướng lĩnh tìm lực lượng thích hợp để giúp quân đội Ukraine tiếp tục chiến đấu và giữ vững thành trì Bakhmut. Ở diễn biến khác đáng chú ý, các sĩ quan và công tố viên của cơ quan an ninh Ukraine được cho là đã đến thành phố Kupiansk thuộc vùng Kharkiv để điều tra vụ trộm vũ khí và đạn dược trong các đơn vị quân đội Ukraine triển khai gần khu vực. Thông tin trên do ông Andrei Morozko, quan chức về hưu của Cộng hòa Nhân dân Luhansk tự xưng, chia sẻ với TASS hôm 10 tháng 3. Trích dẫn dữ liệu tình báo của Nga, ông Morozko nói, các quan chức thực thi pháp luật của Ukraine đang làm việc ở Kupiansk, trong đó có nhân viên cơ quan an ninh Ukraine SBU. Các công tố viên đang điều tra vụ trộm vũ khí và đạn dược xảy ra trong các đơn vị hoạt động ở khu vực tiền tuyến gần thành phố. Theo ông Morozko, các cơ quan thực thi pháp luật Ukraine đã xác định quân nhân nước này báo cáo bị mất một số lượng lớn vũ khí và đạn dược. Tuy nhiên, thực tế là họ đã bán chúng cho những người nước ngoài đến các khu vực chiến đấu dưới vỏ bọc tình nguyện viên. Vị quan chức về hưu nói rằng, không chỉ súng cầm tay, cả tên lửa phòng không vác vai Manpass và súng phóng lựu do phương Tây cung cấp đã bị bán đi. Hôm 9 tháng 3, phát ngôn viên Bộ Quốc phòng Nga Igor Konashenkov cho biết khoảng 50 binh sĩ và 9 thiết bị quân sự của Ukraine ở khu vực Kupiansk đã bị phá hủy trong 24 giờ. Thưa quý vị, chiến sự sục sôi vẫn chưa thể biết được khi nào cơn ác mộng ở Đông Âu sẽ kết thúc. Năm ngoái, Mỹ và các đồng minh đã viện trợ hơn 100 tỷ đô la Mỹ cả về kinh tế lẫn quân sự cho Ukraine. Trong những tháng đầu năm nay, các nước tiếp tục công bố hàng tỷ đô la hỗ trợ mới. Nga đã nhiều lần cảnh báo, hành động trên có nguy cơ đẩy chiến sự giữa nước này với Kiev thành cuộc chiến ủy của NATO. Lò lửa Đông Âu sẽ thiêu đốt toàn cầu. Lãnh đạo phe đối lập Pháp Marine Le Pen mới đây cũng cho rằng việc phương Tây không ngừng vũ trang cho Ukraine có thể thổi bùng xung đột thành một trận đại hỏa hoạn, kéo dài và hung tợn. Thông tin do Sputnik đăng tải hôm 10 tháng 3 cho biết, trong một cuộc phỏng vấn với đài phát thanh Pháp, bà Marine Le Pen, lãnh đạo đảng cực hữu của Pháp cho rằng không có giải pháp nào tốt cho xung đột ở Đông Âu, ngoài thỏa thuận hòa bình. Ukraine sẽ không thể giành chiến thắng trừ khi NATO đến hỗ trợ. Nhưng nếu liên minh tham gia xung đột, chiến tranh sẽ nổ ra. Trung Quốc có thể cũng sẽ tham gia vào cuộc chiến đó. Đề cập đến hàng loạt cuộc xung đột tàn khốc giữa Pháp và Anh trong thời Trung Cổ 1337-1453, khiến khoảng 3 triệu người thiệt mạng, bà Le Pen cảnh báo, nếu tiếp tục gửi vũ khí trong khi cạn kiệt nguồn lực, sức mạnh quân đội của chúng ta sẽ bị suy giảm. Chưa kể đến việc một cuộc chiến trăm năm đang phơi bày trước mắt chúng ta. Nữ chính trị gia tiếp tục kêu gọi phương Tây chấm dứt cấp vũ khí tấn công cho Ukraine để tránh leo thang khủng hoảng. Bà nói, việc cấp vũ khí tấn công cho Kiev khiến chúng tôi lo lắng vì đó là yếu tố thổi bùng xung đột lãnh thổ thành cuộc đại chiến toàn cầu. Bà Le Pen cũng kêu gọi Paris đi đầu tổ chức các hội nghị hòa bình và tìm kiếm giải pháp thương lượng để kết thúc xung đột, bao gồm cả việc gây áp lực để Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky phải ngồi vào bàn đàm phán. NHK đưa tin hôm 10 tháng 3, ông William Burns, giám đốc cơ quan tình báo Trung ương Hoa Kỳ, viết tắt là CIA, đã khẳng định vài tháng tới sẽ rất quan trọng đối với triển vọng nối lại các cuộc đàm phán hòa bình để chấm dứt xung đột ở Ukraine. Phát biểu trước một phiên điều trần của Hạ viện hôm 9 tháng 3, Giám đốc CIA cho biết Tổng thống Nga Vladimir Putin đang tin rằng ông ấy có thể dùng thời gian làm vũ khí thông qua cuộc chiến tiêu hao. Ông chủ Điện Kremlin kỳ vọng có thể đè bẹp Ukraine và bào mòn sức lực của phương Tây. Trích dẫn thông tin tình báo, ông Burns nói rằng ông không tin Tổng thống Putin đã sẵn sàng nghiêm túc đàm phán. Mọi triển vọng cho các cuộc đối thoại hòa bình đều sẽ phụ thuộc vào những tiến triển trên chiến trường. Ông Burns cũng nhấn mạnh sự cần thiết của việc tiếp tục hỗ trợ quân sự cho Ukraine để ngăn chặn kế hoạch của ông Putin. Điều quan trọng là cung cấp mọi thứ có thể, vị quan chức nhấn mạnh. Như ngày đầu xung đột bùng nổ, Ukraine vẫn luôn trong tình trạng khát vũ khí, đặc biệt sau đợt tấn công tên lửa ồ ạt hôm 9 tháng 3, Kiev tiếp tục bày tỏ hy vọng sớm nhận được các hệ thống phòng không của phương Tây. Phó Chánh Văn phòng Tổng thống Ukraine Oleksiy Kuleba đã phát biểu trên kênh truyền hình quốc gia rằng cuộc không kích quy mô lớn của Nga vào ngày 9 tháng 3 sẽ thành đòn bẩy để các đối tác quốc tế nhanh chóng cấp hệ thống phòng không cho Kiev.
Ông Kuleba nói thêm, Nga đang tìm cách phá vỡ tinh thần của người Ukraine bằng các đòn tấn công tên lửa. Tuy nhiên, họ sẽ không thể đạt được mục đích của mình. Chúng tôi quyết tâm chiến đấu đến cùng vì đất đai, nhà cửa và tương lai của mình. Như đã đưa tin trước đó, vào đêm 8 tháng 3, rạng sáng ngày 9 tháng 3, Nga đã tấn công vào các cơ sở hạ tầng quan trọng trên khắp Ukraine. Các vụ nổ đã xảy ra ở 11 khu vực. Nga được cho là đã phóng 81 tên lửa. Lực lượng phòng vệ Ukraine đã bắn hạ 34 trong số 48 tên lửa hành trình KH-101, KH-555 và Kalib, cũng như 4 máy bay không người lái cảm tử Jet-136, 131. Ở diễn biến khác, hôm 10 tháng 3, TASS cho biết, Phó đại diện thứ nhất của Nga tại Liên Hợp Quốc Dmitry Polyensky cho biết, các phái đoàn phương Tây đang thúc đẩy các ý tưởng chống Nga tại Liên Hợp Quốc. Ngoài ra, nhiều quốc gia cũng tự hỏi tại sao Mỹ và đồng minh tiếp tục cấp vũ khí trong khi cam kết hướng đến đạt được hòa bình cho Ukraine. Cụ thể, ông Dmitry Polyensky đã nói rằng, ngày càng có nhiều quốc gia đặt câu hỏi, tại sao tình hình lại ngày một leo thang? Tại sao Nga đột ngột phát động chiến dịch quân sự đặc biệt? Họ bắt đầu lắng nghe chúng tôi và nhận ra rằng phương Tây cũng là một phần trong cuộc xung đột. Ông nói tiếp, rõ ràng hiện tại không phải Nga chiến đấu với Ukraine, mà đây là cuộc chiến ủy nhiệm của NATO. Liên minh quân sự phương Tây mượn tay của Ukraine và quyết dùng đến người Ukraine cuối cùng. Các nước đang nhìn thấu điều này. Nhìn xem, phương Tây đang cấp vũ khí, có biết bao nhiêu người đã thiệt mạng. Tại sao họ có thể làm điều đó, trong khi giả vờ quan tâm đến hòa bình? Vị quan chức Nga cũng chỉ ra, ngày càng có nhiều quốc gia cho rằng các nước phương Tây gây áp lực lên những quốc gia theo đuổi chính sách độc lập. Mặt khác, ông Polyensky nói rằng, không giống như giai đoạn đầu xung đột, tập thể phương Tây đang ngày càng tỏ ra không thể thống nhất trong việc đưa ra các quyết định quan trọng. Liên quan đến thỏa thuận xuất khẩu ngũ cốc, trong một cuộc họp báo ở Moscow hôm 10 tháng 3, Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov đã để ngỏ khả năng Điện Kremlin sẵn sàng gia hạn thỏa thuận cho phép tàu chở ngũ cốc xuất khẩu của Ukraine lưu thông an toàn ở Biển Đen. Thỏa thuận xuất khẩu ngũ cốc do Liên Hợp Quốc và Thổ Nhĩ Kỳ làm trung gian đã được ký kết vào năm ngoái và sẽ hết hạn vào ngày 18 tháng 3 tới. Chia sẻ với báo giới, ông Lavrov lưu ý rằng thỏa thuận nói trên được lập ra để đảm bảo an toàn cho hoạt động xuất khẩu ngũ cốc của Ukraine, cũng như loại bỏ các rào cản đối với hoạt động xuất khẩu của Nga. Tuy nhiên, những gì đã diễn ra khiến Moscow chưa thực sự hài lòng. Theo ông Lavrov, nhờ thỏa thuận, hoạt động xuất khẩu ngũ cốc của Ukraine diễn ra trơn tru. Tuy nhiên, các hạn chế đối với xuất khẩu nông sản và phân bón của Nga thì không. Vị Ngoại trưởng nói, nếu thỏa thuận này được thực thi một cách nửa vời, thì khả năng tiếp tục gia hạn thỏa thuận cũng sẽ khá khó khăn. Trước đó, Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Antonio Guterres đã gặp Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky tại Kiev. Sau cuộc họp, ông Zelensky cho biết cả hai lãnh đạo đồng thuận rằng việc gia hạn thỏa thuận ngũ cốc đóng vai trò quan trọng đối với an ninh lương thực toàn cầu. Ông Guterres hứa tiếp tục cố gắng thuyết phục các nước đồng ý gia hạn thỏa thuận. Chuyển sang một số tin tức đáng chú ý khác, Ấn Độ cho biết việc mở rộng các hạng mục thường trực và không thường trực của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc là hoàn toàn cần thiết để cất cao tiếng nói của các nước đang phát triển và các khu vực khác không có đại diện trong hội đồng. Hãng tin Republic World dẫn lời bà Ruchira Kambois, đại diện thường trực của Ấn Độ tại Liên Hợp Quốc, cho rằng việc mở rộng thành viên thường trực và không thường trực là cách duy nhất để các quyết định của Hội đồng Bảo an có giá trị phổ quát, phù hợp với tình hình chính trị hiện nay. Phát biểu tại cuộc họp, chuẩn bị cho hội nghị đàm phán Liên Chính phủ ASEAN hôm 9 tháng 3, bà Kambois cho rằng cơ cấu của Hội đồng Bảo an cần được thay đổi theo hướng đa dạng hơn. Với cơ cấu hiện tại, các nước đang phát triển và các khu vực không có đại diện trong hội đồng, bao gồm ở châu Phi, châu Mỹ Latin và phần lớn những quốc gia thuộc khu vực châu Á và Thái Bình Dương chưa có vị trí xứng đáng để cất cao tiếng nói của mình. Để đạt được mục tiêu này, việc mở rộng Hội đồng Bảo an hiện có 15 quốc gia thành viên là vô cùng cần thiết. Hiện tại, tất cả thành viên đều nhất trí Hội đồng Bảo an nên được mở rộng để cơ quan này có thể đưa ra các quyết định hợp lý và phổ quát hơn. Nếu có thay đổi, tổng số ghế trong Hội đồng Bảo an nên nằm trong khoảng 15 đến hơn 20 ghế, tốt nhất là không ít hơn 26 ghế. Như vậy mới đảm bảo được sự cân bằng, hợp lý và hiệu quả, bà Kambois nhận định. Được biết, Hội đồng Bảo an hiện có 5 thành viên thường trực là Trung Quốc, Pháp, Nga, Anh và Mỹ, cùng 10 thành viên không thường trực được bầu với nhiệm kỳ 2 năm. Vào tháng 12 năm trước, Ấn Độ đã hoàn thành nhiệm kỳ với vai trò thành viên không thường trực của Hội đồng.
Đối với phương pháp làm việc của Hội đồng Bảo an, bà Camboy cho rằng để đảm bảo các yếu tố minh bạch và hiệu quả, các quy trình cần được sửa đổi và cập nhật cho phù hợp với quy mô và thành phần của Hội đồng sau khi cải cách. Vấn đề cơ bản của Hội đồng Bảo an là thiếu tính đại diện, do đó đang có những mục trong chương trình nghị sự của Hội đồng Bảo an không được đề cập đến trong hơn 7 thập kỷ. Ngoài ra, cần phải phân chia trách nhiệm giữa thành viên thường trực và các thành viên khác một cách công bằng. Việc lựa chọn chủ tịch của các cơ quan trực thuộc và phân bổ quyền hành phải dựa trên nguyên tắc công khai và minh bạch, trên cơ sở tham vấn ý kiến tập thể. Đây là một trong những phương pháp tốt nhất để các quyết định trở nên có hiệu quả hơn, bà Camboy cho biết. Tại cuộc họp, bà Camboy cũng khẳng định vai trò của Hội đồng Bảo an và Đại hội đồng, khi đây là hai cơ quan chính thức duy nhất của Liên Hợp Quốc có thể đưa ra các quyết định tạo ra sự khác biệt. Quy định gần đây về sáng kiến phủ quyết đã cho phép loại bỏ quyền quyết định và khả năng ra quyết định của Chủ tịch Đại hội đồng. Bên cạnh đó, Liên Hợp Quốc cũng có những cơ chế khác cho phép các thành viên của Đại hội đồng triệu tập khẩn cấp hoặc thậm chí đưa ra phương án hành động đối với những vấn đề bế tắc trong Hội đồng Bảo an. Được biết, vào tháng 4 năm ngoái, Đại hội đồng Liên Hợp Quốc đã thông qua quy định về sáng kiến phủ quyết, cho phép triệu tập một cuộc họp trong vòng 10 ngày để tất cả các thành viên có thể xem xét kỹ lưỡng và bình luận về quyền phủ quyết của một thành viên thường trực thuộc Hội đồng Bảo an. Quy định này được đưa ra sau khi Moscow sử dụng quyền phủ quyết tại Hội đồng Bảo an vào tháng 2 năm trước, một ngày sau khi thực hiện chiến dịch quân sự đặc biệt ở Ukraine. Ở khu vực Đông Bắc Á, lãnh đạo Triều Tiên ông Kim Jong-un hôm 10 tháng 3 đã ra lệnh cho quân đội tăng cường triển khai tập trận để ngăn chặn và đáp trả trước một cuộc chiến tranh thực sự có khả năng xảy ra. Trước đó, lãnh đạo Kim đã tham gia giám sát một cuộc tập trận bằng hỏa lực của lực lượng Triều Tiên. Hôm 9 tháng 3, quân đội Hàn Quốc cho biết Triều Tiên đã bắn một tên lửa đạn đạo tầm ngắn ngoài khơi bờ biển phía Tây, đồng thời cho biết thêm rằng đang phân tích về khả năng Triều Tiên phóng nhiều tên lửa đồng thời từ cùng một khu vực. Các bức ảnh do hãng thông tấn KCNA của Triều Tiên công bố cho thấy ít nhất 6 tên lửa được phóng cùng lúc. KCNA cho biết đơn vị huấn luyện đã bắn một cú vô cùng mạnh vào mục tiêu ở vùng biển, thể hiện khả năng khi đối đầu với cuộc chiến tranh thực sự. Theo KCNA, lãnh đạo Kim nhấn mạnh rằng các tiểu đơn vị tấn công hỏa lực cần được chuẩn bị nghiêm ngặt để thực hiện thành công hai nhiệm vụ chiến lược. Đó là ngăn chặn chiến tranh và thứ hai là chủ động trong chiến tranh, bằng cách tăng cường đều đặn các cuộc tập trận mô phỏng khác nhau để chuẩn bị cho chiến tranh thật sự. Reuters đưa tin hôm 10 tháng 3, Bộ trưởng Thương mại Hà Lan Liesje Schrijnemacher đã nói rằng việc Trung Quốc phản đối quyết định hạn chế xuất khẩu công nghệ chip máy tính của Hà Lan là điều có thể hiểu được. Tuy nhiên, bà vẫn hy vọng quyết định trên sẽ không ảnh hưởng đến quan hệ ngoại giao giữa hai nước. Phát biểu tại Stockholm, Bộ trưởng Thương mại Hà Lan cho biết đất nước của bà đã nối gót Hoa Kỳ áp dụng các quy định xuất khẩu công nghệ chip vào hôm 8 tháng 3. Ngay ngày hôm sau, Bộ Ngoại giao Trung Quốc đã nêu thông điệp phản đối động thái trên trước phản ứng của Bắc Kinh. Bà Schrijnemacher nói rằng, tôi đã nhận được phản hồi của Trung Quốc, đó là điều có thể hiểu được. Vốn dĩ Bắc Kinh rất quan tâm đến vấn đề liên quan công nghệ bán dẫn. Được biết, các quy tắc mới về xuất khẩu công nghệ chip của Hà Lan sẽ ngăn ASML, công ty công nghệ lớn nhất châu Âu, xuất khẩu máy móc sang Trung Quốc. Hồi năm 2019, Amsterdam cũng đã áp đặt một đợt hạn chế lên Bắc Kinh. Theo Reuters, quyết định vừa qua của Hà Lan phù hợp với mục tiêu của Mỹ là làm suy yếu khả năng tự sản xuất chip tiên tiến của Trung Quốc, cũng như làm chậm bước tiến quân sự của nước này. Phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Trung Quốc Mao Ninh cho biết, các quy định của Hà Lan sẽ hạn chế hoạt động trao đổi kinh tế và thương mại giữa các công ty Trung Quốc và Hà Lan. Bà Schrijnemacher nói rằng, Trung Quốc vẫn là đối tác thương mại hàng đầu của Hà Lan và châu Âu. Lục Địa Già mua các tấm pin mặt trời của Trung Quốc, trong khi Bắc Kinh mua thiết bị không dính lệnh hạn chế do ASML sản xuất. Sự tương hỗ này mang lại lợi ích cho cả đôi bên. Được biết, Hà Lan sẽ bắt đầu áp dụng các quy định hạn chế vào mùa hè này. Thưa quý vị, Mỹ đã tiếp tục xúc tiến chuỗi trừng phạt liên quan đến Iran. Cụ thể, Washington đã giáng đòn lên 39 thực thể, bao gồm nhiều đơn vị có trụ sở ở UAE và Hồng Kông, do cáo buộc tạo điều kiện để Tehran tiếp cận hệ thống tài chính toàn cầu. Hoa Kỳ đã mô tả các thực thể là ngân hàng bóng tối với dòng tiền giao dịch hàng tỷ đô la. Reuters đưa tin hôm 10 tháng 3, Bộ Tài chính Mỹ tuyên bố
Nguyên nhân khiến các đơn vị bị chiếu tướng là do họ đã tạo điều kiện cho các công ty bị trừng phạt của Iran, như công ty thương mại công nghiệp hóa dầu Vịnh Ba Tư, công ty hóa dầu Trillions, có quyền truy cập vào hệ thống tài chính quốc tế, nhờ đó che giấu hoạt động giao dịch với khách hàng nước ngoài. Thứ trưởng Bộ Tài chính Mỹ Wally Adeyemo nhận định, Iran xây dựng mạng lưới trốn lệnh trừng phạt phức tạp, có nhiều khách hàng nước ngoài, các bên trung gian và hàng chục công ty bình phong giúp các doanh nghiệp Iran nằm trong danh sách trừng phạt tiếp tục giao dịch quốc tế. Ông Adeyemo nói rằng, đòn rắn tay mới minh chứng cam kết của Hoa Kỳ trong việc thực thi biện pháp trừng phạt, phá vỡ mạng lưới tài chính nước ngoài mà Iran dùng để rửa tiền. Phái đoàn của Iran tại Liên Hợp Quốc ở New York đã không phản hồi yêu cầu bình luận. Được biết, Washington cũng đã sờ gáy các công ty Trung Quốc do xuất khẩu dầu của Iran. Ông Lưu Bằng Vũ, phát ngôn viên Đại sứ quán Trung Quốc tại Washington nói rằng, Mỹ hành động không dựa trên cơ sở luật pháp quốc tế, đơn phương áp đặt biện pháp trừng phạt gây bất lợi cho Bắc Kinh. Nhà ngoại giao nhấn mạnh, Trung Quốc lấy làm tiếc trước hành động của Mỹ và kêu gọi Washington chấm dứt lệnh trừng phạt ngay lập tức. Thưa quý vị, ngoài thỏa thuận về nguyên liệu vừa đạt được với Hoa Kỳ, EU đang cố gắng thuyết phục Washington nới lỏng quy định chỉ ưu đãi thuế cho xe điện sản xuất tại Mỹ. Khối Liên Âu đang gấp rút hoàn thành mục tiêu trên trước khi Bộ Tài chính Mỹ đưa ra hướng dẫn chi tiết vào cuối tháng này. Reuters cho hay, Mỹ sẽ cấp khoản ưu đãi thuế tới 7.500 đô la Mỹ cho người mua xe điện, với điều kiện ít nhất một nửa các bộ phận lắp ráp cuối cùng và pin được sản xuất ở Bắc Mỹ. Tại cuộc họp cấp Bộ trưởng về thương mại được tổ chức ở Stockholm ngày 9 tháng 3, Phó Chủ tịch Ủy ban châu Âu Valdis Dombrovskis, người giám sát chính sách thương mại của EU cho biết, các cuộc thảo luận về tỷ lệ thiết bị sản xuất vẫn đang được tiến hành. Bên cạnh đó, EU cũng muốn xác định rõ cách tính các thành phần của pin. Để xác định pin được sản xuất ở Bắc Mỹ hay không, thì phải dựa vào thành phần của pin hay tính trên một viên pin. Đó là vấn đề được nêu ra tại cuộc họp với Bộ trưởng Tài chính Mỹ Janet Yellen vào thứ Năm tuần trước. Ông Dombrovskis cho biết thêm, quá trình thương thảo vẫn đang được tiến hành. Theo Reuters, một tiêu chí khác để người tiêu dùng được ưu đãi thuế là phần lớn nguyên liệu sản xuất xe điện phải được cung cấp từ một đối tác thuộc Hiệp định Thương mại Tự do FTA của Hoa Kỳ mà Liên minh châu Âu hiện không tham gia hiệp định. Liên quan đến vấn đề này, ông Dombrovskis xác nhận Hoa Kỳ và Liên minh châu Âu vẫn đang làm việc hướng tới một thỏa thuận để làm cho khoáng sản châu Âu đủ điều kiện nhận ưu đãi thuế bằng cách xác định EU có tư cách tương đương với đối tác FTA. Theo dự kiến, một thông báo chính thức sẽ được đưa ra khi Tổng thống Hoa Kỳ Joe Biden và Chủ tịch Ủy ban châu Âu Ursula von der Leyen gặp mặt trong ngày 10 tháng 3. Ông Dombrovskis cũng cho biết Liên minh châu Âu đang muốn thành lập một nhóm các nước tiêu thụ và cung cấp các nguyên liệu thô quan trọng với mục đích tạo ra đối trọng với Trung Quốc, quốc gia đang dẫn đầu về chế biến lithium và đất hiếm. Reuters cho biết vào ngày 9 tháng 3, các thượng nghị sĩ Pháp đã bỏ phiếu ủng hộ việc tăng tuổi nghỉ hưu lên 64 tuổi. Đây được cho là thành công đầu tiên cho kế hoạch cải cách lương hưu của Tổng thống Emmanuel Macron, dù đề xuất này đã vấp phải làn sóng phản đối gay gắt của người lao động. Thời gian qua, các cuộc biểu tình và đình công đã xảy ra trên khắp đất nước. 201 thành viên của Thượng viện Pháp do Đảng Bảo thủ Cộng hòa Pháp chiếm ưu thế đã bỏ phiếu ủng hộ điều 7 trong kế hoạch cải cách tuổi nghỉ hưu. Kết quả này áp đảo 115 phiếu trống. Thượng viện Pháp dự kiến thông qua các điều khoản còn lại của dự luật cải cách vào cuối tuần này. Sau đó, dự luật sẽ được đệ trình lên Ủy ban hòa giải giữa các nhà lập pháp của Thượng viện và Hạ viện vào tuần tới. Hạ viện đã trải qua cuộc tranh luận về điều 7 trong dự luật cải cách, kéo dài suốt 15 ngày đầy căng thẳng, với những lời chỉ trích vô cùng gay gắt. Chính phủ Pháp kỳ vọng cải cách lương hưu sẽ được Quốc hội thông qua vào cuối tháng này. Tuy nhiên, để đạt được điều đó, đảng của Tổng thống Macron cần phải thuyết phục được vài chục nhà lập pháp bảo thủ đồng thuận, hoặc sử dụng quyền hạn hiến pháp để không cần đợi Quốc hội thông qua kế hoạch. Theo Reuters, vì nhiều lý do, bao gồm sức khỏe kém, hàng trăm nghìn công nhân lớn tuổi ở Anh đã rời bỏ công việc trong và sau giai đoạn dịch Covid-19. Điều này gây ra tình trạng thiếu lao động kinh niên cho xứ sương mù. Đã có cảnh báo, diễn biến trên sẽ ảnh hưởng đến hoạt động kinh tế của Anh trong nhiều năm. Ở độ tuổi 50, nhận thấy còn nhiều điều quan trọng hơn trong cuộc sống. Khi đại dịch Covid-19 xảy ra, bà Liz và ông Ian Woodbright đã quyết định từ bỏ công việc đầy căng thẳng của mình. Họ là một phần trong nhóm những người Anh về hưu sớm, bất chấp lời kêu gọi trở lại làm việc của chính phủ, cũng như chi phí sinh hoạt tăng cao.
Bộ trưởng Tài chính Jeremy Hunt bày tỏ quan ngại khi tình trạng người dân có đời sống kinh tế khá giả về hưu sớm ngày càng tăng. Ông đang xem xét các chính sách khuyến khích những đối tượng trên trở lại làm việc. Tuy nhiên, dường như những người về hưu sớm tỏ ra không mấy mặn mà. Bà Liz, người từng là cựu giám đốc tiếp thị công nghệ nói rằng, tôi sẽ không trở lại làm việc dù đó là công việc nào đi chăng nữa. Ông Ian nói rằng, tình trạng lạm phát hai con số đã khiến chi phí sinh hoạt hàng ngày gia tăng, nhưng bấy nhiêu không đủ để thay đổi quyết tâm từ bỏ công việc của họ. Đối với chính phủ, việc lực lượng lao động bị thu hẹp sẽ làm giảm năng lực kinh tế, thúc đẩy nhu cầu tiền lương và lạm phát. Trong khi đó, Anh đang bị kìm hãm mức tăng lương, gián đoạn hoạt động đầu tư và thương mại do Brexit. Anh là nền kinh tế duy nhất trong số 7 nền kinh tế tiên tiến lớn nhất thế giới đối mặt với tình trạng lực lượng lao động thu hẹp. Theo Văn phòng Thống kê Quốc gia Anh, kể từ quý cuối năm 2019, Anh đã mất gần 410.000 người lao động trong độ tuổi từ 16 đến 64, trong số đó có 313.000 người trên 50 tuổi. Ngay cả khi chi phí sinh hoạt tăng cao, số người trong độ tuổi 50 đến 64 tham gia lực lượng lao động chỉ tăng 68.000 kể từ mức thấp nhất vào giữa năm 2022. Tuy nhiên, Bộ trưởng Han đang có rất ít lựa chọn. Thủ tướng Anh Rishi Sunak hồi đầu năm nói rằng ông muốn triển khai hệ thống phúc lợi tốt hơn để kêu gọi mọi người trở lại làm việc. Tuy nhiên, kết quả khảo sát của Văn phòng Thống kê Quốc gia chỉ ra có khoảng 90% người từ 55 đến 59 tuổi đã nghỉ hưu sớm hoặc không có việc làm, không sống phụ thuộc vào hỗ trợ của nhà nước. Hôm 9 tháng 3, 3 thượng nghị sĩ Mỹ đã chỉ trích Bộ Tài chính nước này vì không nhanh chóng đưa ra các biện pháp đối phó với rủi ro từ tình trạng biến đổi khí hậu. Các chính trị gia cũng kêu gọi Bộ trưởng Janet Yellen bổ nhiệm một cố vấn mới để xúc tiến nỗ lực này. Theo Reuters, trong một bức thư gửi cho bà Yellen, các thượng nghị sĩ Đảng Dân Chủ Mỹ, bao gồm Elizabeth Warren, Sheldon Whitehouse và Edward Markey, đã tiếp tục chỉ trích cựu cố vấn khí hậu của bà Yellen là ông John Morton, dù ông này đã từ chức hồi tháng 12 năm ngoái và trở lại làm việc trong khu vực tư nhân. Các thượng nghị sĩ cho biết đã gần 2 năm trôi qua kể từ khi Bộ Tài chính thành lập Trung tâm về khí hậu và chỉ định ông Morton điều phối các chiến lược của cơ quan này. Kết quả nỗ lực tránh rủi ro từ biến đổi khí hậu rất đáng thất vọng. Bà Yellen vẫn chưa công bố người thay thế ông Morton, dù Bộ Tài chính có hàng chục nhân viên phụ trách về vấn đề khí hậu, bao gồm một số vị trí chủ chốt cấp cao. Trong khi đó, phát ngôn viên Bộ Tài chính Julia Krieger đã nhấn mạnh vai trò của bộ này trong việc thúc đẩy chương trình nghị sự về khí hậu của chính quyền, bao gồm việc thông qua các ưu đãi thuế đối với ngành năng lượng trong đạo luật giảm lạm phát. Một quan chức Bộ Tài chính cho biết những lời chỉ trích ông Morton là đáng thất vọng và không công bằng, vì ông đã tiên phong thực thi các sáng kiến quan trọng, bao gồm huy động vốn cho quá trình chuyển đổi năng lượng thân thiện với môi trường trên toàn thế giới. Theo Reuters, các thượng nghị sĩ Mỹ cũng chỉ trích Bộ Tài chính không tận dụng vai trò cổ đông lớn nhất trong quỹ tiền tệ quốc tế nhằm ngừng cho các quốc gia khác vay để phát triển các hoạt động có sử dụng nhiên liệu hóa thạch. Họ cũng yêu cầu bà Yellen đưa ra giải pháp giảm thiểu rủi ro từ biến đổi khí hậu đối với nền kinh tế Hoa Kỳ. Ở thành phố Mosul, Iraq, người dân vẫn giữ ngành nghề lâu đời, đó là nướng bánh mì trong lò đất sét. Những chiếc bánh mì thành phẩm được cho là có hương vị vô cùng đặc biệt. Có lẽ đó là lý do dù hàng ngàn năm trôi qua, thực khách Iraq vẫn mê mẩn với món ăn này. Thợ thủ công trong khu phố Al-Khawazin ở thành phố cổ Mosul, Iraq đã dành hàng giờ để tạo ra hỗn hợp đất sét đặc biệt để làm lò nướng. Đây vốn là một nghề truyền thống đã có từ hàng ngàn năm trước. Lò nướng đất sét còn được người Mosul gọi là tanor. Chúng được dùng để nướng bánh mì truyền thống. Nhiều người Iraq cũng dùng loại lò này để nấu các món ăn phổ biến từ thịt và cá. Các thợ thủ công và thợ làm bánh chia sẻ, dù lò nướng thép sử dụng nhiên liệu đang phổ biến hơn, nhưng nhiều khách vẫn thích thưởng thức bánh mì nướng bằng lò đất sét vì chúng có hương vị đặc biệt. Khaled Al-Khawaz, thợ thủ công 50 tuổi chia sẻ, ông đã thừa hưởng nghề nướng bánh mì trong lò đất sét từ cha và ông mình. Bản thân ông đã theo đuổi nghề này suốt nhiều thập kỷ. Mỗi ngày, ông nướng 3 hoặc 4 lò bánh, đôi khi nhiều hơn, tùy vào đơn đặt hàng. Các thợ làm bánh mì cho biết, mỗi lò đất sét thường có độ bền trong 2 năm. Lượng tiêu thụ bánh mì nướng trong bếp lò truyền thống ở Iraq luôn cao.
Tại Ấn Độ, người dân tiếp tục nhảy múa và tham gia các hoạt động thú vị trong khuôn khổ lễ hội Holi, hay còn gọi là lễ hội màu sắc. Đây là một trong những lễ hội chính và cổ xưa nhất ở Ấn Độ, diễn ra vào mùa xuân. Năm nay, sự kiện chính thức bắt đầu vào ngày 8 tháng 3 và kéo dài trong nhiều ngày. Đoạn phim được quay lại hôm 9 tháng 3, ngày thứ hai của lễ hội, cho thấy hàng chục nghìn tín đồ không phân biệt giai cấp đã tập trung tại ngôi đền Dauji gần thành phố Mathura, phía Bắc Ấn Độ để tham gia vào trò chơi mang tên Huragan. Dưới nền nhạc dân gian và bột màu được phun khắp nơi, phụ nữ xé quần áo của nam giới và đánh họ. Lễ hội còn thu hút đông đảo du khách nước ngoài. Một khách du lịch tên Ayushi chia sẻ, đây là lần đầu tiên tôi chứng kiến cảnh tượng này. Tôi thích cách mọi người chơi đùa với nhau trong bầu không khí tươi vui. Được tổ chức vào ngày trăng tròn của tháng Phagun theo lịch Hindu, lễ hội Holi đánh dấu sự kết thúc của mùa đông và sự khởi đầu của mùa xuân với hy vọng vào một vụ mùa bội thu. Lễ hội này cũng kỷ niệm chiến thắng của cái thiện trước cái ác. Ở cuối bản tin, quý vị cùng khám phá một loài thực vật quý hiếm ở Hà Lan, thu hút nhiều du khách đến tham quan. Thông tin được Reuters đăng tải. Vườn thực vật ở thành phố Leiden, Hà Lan đã mở cửa cho khách tham quan 2 cây dương vật cao 3,2 mét nở hoa lần lượt vào ngày 27 tháng 2 với cây đầu tiên và ngày 3 tháng 3 cho cây còn lại. Đối với mỗi cây, thời gian hoa nở kéo dài chỉ 2 ngày. Nhà làm vườn Rogier van Vuckert chia sẻ với Reuters, hầu hết khách tham quan chưa bao giờ nhìn thấy bất kỳ loại thực vật nào sống như vậy. Đối với chúng tôi, dịp này cũng rất đặc biệt vì đây là lần đầu tiên chúng nở hoa. Theo ông Vuckert, cây dương vật có nguồn gốc từ rừng rậm nhiệt đới Sumatra, Indonesia. Chúng có chiều cao vượt trội và tỏa ra mùi khó chịu như thịt thối để thu hút các loài thụ phấn, bao gồm ruồi. Một số cây dương vật khác được trồng ở vườn Leiden cũng ra hoa trong những năm gần đây. Tin tức vừa rồi đã kết thúc chương trình ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại trong các bản tin sau.